Hi kids, let's review your lessons. Chào các bạn nhỏ, ta cùng nhau ôn tập nội dung bài trước nha. Play a board game. Play a board game. Do a puzzle. Do a puzzle. Read a comic book. Eat snacks. Eat snacks. Take photos. Take photos. Play video games. Play video games. Ok, thử các bạn đọc lại các cụm từ nha. Play a board game. Do a puzzle. Read a comic book. Eat snacks. Take photos. Play video games. Chúng ta chuyển sang lesson 2. Listen to music. Watch television. Watch television. Watch television. Play table tennis. Play table tennis. Tennis. Do martial arts. Do martial arts. Do martial arts. Skate. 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 Play chess. Play chess. Play chess. Các bạn ôn tập bài đặt câu và viết từ vựng nha, theo mẫu cô giáo đã hướng dẫn. Goodbye.